thì lần đầu anh rời bỏ em là chắc là tại do em, nhưng mà lần thứ hai anh rời bỏ em thì là chắc tại em ngu. Chắc tại em ngu. Thà là nói em là thà là ra đường nói là thằng đó là gay đó, ok chấp nhận được, nghe nó quá là khoa học luôn. Còn này BD bóng kìa, nghe sợ. Rồi xong cái hôm đó vô tình bà nội em nghe được, kiểu như là cái bà đó nhiều chuyện với cái bà khác, thì bà khác là bạn của bà nội, kể cho bà nội nghe. Xin chào mọi người, mình là Naki. Mình là B1. Chào mừng mọi người đã đến với Gay Talk. Đây là một series mà tụi mình sẽ tìm kiếm và trò chuyện với những bạn gay influencer nổi bật của Gen Z. Đó có thể là một hiện tượng mạng, một nghệ sĩ hoặc một content creator. Ok, và bây giờ thì let's talk about gay. Và khách mời hôm nay của chúng ta sẽ là một anh TikToker có số lượng follow lên tới 2 triệu follow, anh Tạ Công Bằng. Hello, xin chào mọi người. Chào mừng mọi người đến với chương trình Gay Talk. Thì xin được giới thiệu thì mình tên là Tạ Công Bằng, mình đến từ thành phố Cà Mau. Hiện tại thì mình 22 tuổi. Trước khi vào chủ đề chính thì chúng tôi có 10 cái fact dành cho anh Bằng. Anh Bằng ơi, anh Bằng có sẵn sàng chưa? Anh chỉ được trả lời trong vòng 3 giây mà thôi. Ok. 1. Anh nằm trên hay nằm dưới? Nằm dưới. Ok, câu số 2. Anh thích chè tây hay chè á? Câu số 3. Chọn người yêu giàu mà xấu hay nghèo mà đẹp? Nghèo mà đẹp. Câu hỏi tiếp theo. Anh thích yêu trai nổi tiếng hay là yêu trai bình thường? Trai bình thường, dễ sống hơn em ơi. Tốc độ hay chiều dài? Chiều dài. Có một thân hình 6 múi thơm ngon hay là một thân hình nhỏ gọn nhưng lại cute? Nhỏ gọn như cute. Khoan đã, cái nhỏ gọn cute là anh muốn anh là nhỏ gọn cute hay là anh muốn đối phương của anh nhỏ gọn? Anh muốn đối phương của anh nhỏ gọn cute em ơi. Câu số 7. Thích người yêu gọi là vợ hay được gọi là bằng biệt danh khác? Vợ. Vì sao vậy anh? Tại vì anh thích ngọt ngào. Vì anh yêu vậy? Thường đó là em với Quân Quân hay gọi em là bé yêu á. Em hay gọi người yêu em là bé. Không, anh chỉ nhận lời vô cái game này thôi nha, chứ anh không cần, anh không thích ăn cơm chó nha. Sorry. Ok, thật xin lỗi. Tiếp tục. Nếu đám cưới bạn muốn mặc suit hay là mặc váy cưới? Tại Mặc đồ sao? bộ được không em? Đồ bộ. Ai chịu mặc đồ Anh bộ? thích. Ok luôn. Lướt TikTok để xem những nội dung hấp dẫn hay là để ngắm trai? Tất nhiên là những nội dung có trai rồi. Có trai. Tại vì có trai nó cũng hấp dẫn mà đúng không? Nó cũng là một nội dung Đúng hay. rồi. Đối với em cũng vậy. Tiếp tục. Mối quan hệ mập mờ thú vị hay là một mối quan hệ lâu dài nhưng nhạt nhẽo? Mập mờ nhưng thú vị. Lâu dài nó đầy đọa mà Em đúng cũng nghĩ không? vậy. Nhưng mà nếu mà nó không thú vị. Không, tại vì kiểu như là anh không thích kiểu mà nhạt nhẽo quá, tại vì anh quá mặn. Không đúng thiệt. Vô và tới phần tiếp theo là một phần sâu xa hơn về anh Bằng. Và anh Bằng xin cho em hỏi anh vài câu hỏi được không ạ? Hồi đó là cỡ năm lớp 10, lớp 11, chính xác là năm lớp 11 em mới phát hiện ra được là em chính xác là em quen con trai và em cũng có cảm tình với con trai. Thì không biết cỡ nào anh, cỡ tuổi nào thì anh mới phát hiện ra được là anh quen con trai vậy? Kiểu như là khoảng tầm năm lớp 9 anh vẫn còn thích con gái nha. Đến khi mà năm lớp 10 thì bắt đầu anh không có tình cảm với con gái nữa. Anh kiểu như là anh không muốn yêu con gái nữa. Nên là anh quyết định là kiểu như không phải là quyết định, mà là dần dần anh bắt đầu lại có cảm tình và kiểu như là thích bị có những cái sự rung động, kiểu như rung động tuổi dậy thì đó. Còn em là kiểu như hồi năm lớp 10 em vẫn quen mập mờ với bạn kia, rồi xong sau đó là từ từ em cảm thấy mình không có hợp á, mình càng ngày càng không hợp với con gái, mà mình cần một bờ vai để an ủi với mình là một người ở hậu phương hơn, chứ mình không có chở che được ai. Xong cái bắt đầu em mới chuyển qua quen con trai và em thấy nó đúng kiểu như là đúng với bản thân mình hơn luôn á. Lúc anh còn nhỏ thì anh cũng kiểu như là không có kiểu giống mấy đứa, không có kiểu mà thích người này ra mặt hay người kia ra mặt, nhưng mà kiểu anh lúc đó anh cũng hơi
hơi thích kiểu mà chơi mấy trò chơi chung với con gái giống các bạn nữ, hay là muốn kiểu mà tiếp cận các bạn nữ nữa. Khoảng tầm năm lớp 10 thì bắt đầu anh chỉ rung động thôi, chứ thật sự anh không có crush hay là kiểu đơn phương ai hết. Chỉ là một cái cảm xúc, một cái cảm xúc nhất thời thôi. Kiểu là mình biết được là mình chỉ bây giờ mình đang có cảm giác với con trai thôi, chứ mình chưa biết được là mình sẽ quen con trai và mình sẽ thích cái người đó thì chưa có. Mà em thấy mọi người có vẻ kiểu như nhận biết về mình là gay có vẻ trễ quá hơn. Còn em là năm lớp 3 là em đã biết rồi đó, kiểu như không biết sao nhưng mà em biết rất là sớm luôn đó. Kiểu như lúc đó là năm lớp 3 là em đã bắt đầu em biết đi ngắm mấy đứa con trai, thôi em kêu chỗ mấy đứa này dễ thương quá vậy, xong kiểu ngắm bóng nhi đồng là có thật. Lúc đó thì anh không có cái cảm giác đó, kiểu như là chắc là có thể là mình đang chuyển giao giữa từ cái gọi là trai thẳng sang boss thì nó khó chấp nhận hay sao đó. Anh ơi, vậy là tới bây giờ anh, cho tới bây giờ luôn là anh đã có quen một ai mà kiểu như sâu đậm chưa luôn anh? Anh chỉ có một mối tình duy nhất cho tới bây giờ, tới thời điểm tới bây Nhưng giờ. mà ý là có một mối tình đẹp đẽ rồi. Đúng rồi, rất là đẹp luôn. Thật sự thì nói chung là nếu mà nói 22 tuổi mà mới quen có một mối tình thì chắc khúc này là nếu mà post lên thì chắc cộng đồng mạng cũng chửi lắm. Nhưng mà thôi, sẽ kể cho mọi người nghe ha. Thì kiểu là thì lúc là anh học lớp 11 thì bắt đầu cái bạn đó xuất hiện. Bạn đó lớn tuổi hơn bằng nhiều. Thì lúc đó thì hai đứa chỉ quen trên mạng thôi. 4-5 năm về trước thì là nó mới chuộng Facebook, và mình chỉ là quen nhau trên mạng thôi, chứ có ít ai khi mà gặp nhau ngoài đời lắm. Thì bắt đầu nói chuyện với bạn được một thời gian thì kiểu hai đứa cũng thính qua thính lại cái kiểu vậy. Nhắn tin khoảng tầm được 1 năm mấy Rồi. thì bắt đầu hai đứa vẫn chưa xác định mối quan hệ gì hết, chỉ là mập mờ thôi. Em bé là lâu dữ luôn á. Hai tụi anh chỉ nhắn tin online thôi chứ không gặp nhau ngoài đời luôn đúng không? Ý là chỉ nhắn tin trên mạng mà suốt 1 năm mấy luôn. Đúng rồi. Thì anh không biết là do anh quá khó về cái vấn đề chọn người yêu, hay là do bạn không mở lòng để anh có thể đón bạn vô, thì anh không biết. Nên là kiểu 1 năm mấy đó thì nó trôi qua cũng hơi gọi là nhanh thì cũng không nhanh, nhưng mà nó đối với anh thì nó quá nhanh đi. Thì bắt đầu bạn biến mất. Rồi, biến mất là kiểu như là bạn đã không xin không rep anh luôn hay là block luôn hay sao? Cái đùng cái biến mất như vậy không anh? Đúng rồi, cái đùng là mất luôn, là hai đứa không có liên lạc được với nhau nữa. Tức dữ á. Sau khi cái anh học hết 12 thì anh đi làm công việc của anh á ở trên thành phố, thì bắt đầu hai người bắt đầu gặp mặt lại. Ủa? Là tự động gặp luôn. Đúng rồi. Cái này là một cái duyên luôn á, rồi xong tiếp tục quen nhau anh, hay là chỉ là một người quen biết vậy thôi? Thì tiếp tục sau cái hôm đó thì hai đứa bắt đầu tìm hiểu lại và bắt đầu quen nhau, cho nhau cơ hội. Thì khúc này siêu đẹp luôn á. Đúng rồi, thì hai đứa quen được khoảng tầm 2 năm, 1 năm mấy tầm 2 năm nữa. Thì lần đầu anh rời bỏ em là chắc là tại do em, nhưng mà lần thứ hai anh rời bỏ em thì là chắc tại em ngu. Và lần thứ hai là anh ấy lại tiếp tục bỏ bằng đi. Rồi. Và đáng nói hơn là lúc này bạn bỏ anh lúc mà anh không có gì trong tay hết, anh không có việc, lúc anh bị mất việc, rồi anh bị té xe, anh bị tai nạn xe, cái mặt anh đang bị một cái sẹo rất là lớn. Ủa gì là sao đen quá ha? Ủa vậy lúc đó anh thấy vượt qua làm sao anh? Chứ sao chịu nổi? Lúc đó thì anh là một người sống ít khi nào mà để cho người khác thấy mình buồn lắm. Tại vì anh muốn cho mọi người thấy cái năng lượng tích cực từ anh không bao giờ mà đem những cái chuyện buồn hay là những cái đau thương quá đến cho người khác hết. Kể cả cái việc anh khóc thì cũng ít ai thấy lắm. Chỉ có 3 lần trong đời anh được khóc và người khác được thấy. Hồi đó kiểu như em cũng có một lần hồi năm cấp 2 nha, lúc đó em mới vô cấp 2 đâu, là em mới học lớp 6 thì em cũng có thích một bạn nam kia. Mặc dù kiểu như là mình biết chắc rõ ràng người ta là trai thẳng luôn nha, nhưng mà kiểu như mình vẫn không thể nào mình dứt ra được ấy. Kiểu như bởi vì em nghĩ là bởi vì cái cách bạn đó đối xử với em nó quá là tốt đi, hoặc là do cái cách mà nói chuyện hay là mọi thứ ấy. Nên là mình kiểu như mình cứ càng cố gắng mình không thích nữa, mặc dù mình biết người ta là không đến được với nhau rồi, nhưng mà kiểu mình cứ không dứt ra được ấy, kiểu cái cảm giác nó kinh khủng lắm kìa. Xong rồi mãi đến tận lúc mà chuyển qua cấp 3 hai đứa không nói chuyện với nhau, cắt đứt liên lạc đó, thì lúc đó bắt đầu mới dứt ra được, kiểu suốt 4 năm trời. Vậy là lúc đó anh đã come out với bà nội anh sao? Anh có thể kể lại cái quá trình anh come out với bà nội anh như thế nào được? Bà anh biết tầm 3 năm 4 năm trước.
anh come out theo một cách hơi điên tí xíu, khác người tí xíu. Bà anh chỉ kiểu là hiểu rồi, biết lâu rồi kiểu vậy. Kiểu không nói nha. Hồi đó em vì gia đình em tuy á là cái khoảng thời gian trước đó nó luôn á là cũng kiểu cũng có thương em, cũng có chăm sóc em, nhưng mà em cũng cá chắc là em không dám nói. Và em cũng không nói nữa, tại vì cái lần này nè mà em bị phát hiện ra là gia đình em đúng gay gắt với em, chắc lúc đó em nói là em bị đá khỏi nhà. Đúng rồi, thì bà anh nói là kiểu anh nghĩ thôi nha, cái kiểu là do bà sống với anh một thời gian khá là lâu nên là bà cũng hiểu được cái tính cách của anh, và kiểu là anh có quá nhiều cái chuyện buồn, quá nhiều cái mất mát trong cái cuộc sống rồi, nên là bà anh hiểu và thông cảm được cái điều đó, nên là bà anh muốn là miễn sao mày hạnh phúc là được, miễn sao mày vui là được đó, mày muốn làm gì đó mày làm, miễn là mày hạnh phúc là ok đó, kiểu vậy. Mà kiểu như lúc cái hồi mà em đi học đại học, hồi năm nhất đó là nửa năm nhất đó là gia đình em kiểu như cho cô em học chung với em để em không được gặp Quân luôn á. Kiểu như khoảng thời gian đó tụi em quen nhau, xong cái gia đình em hai bên biết á, xong cái kiểu như gia đình hai bên kiểu ngăn cách không cho đứa gặp nhau, xong rồi mỗi một kiểu như Kỳ phải ở xa ơi là xa, đang ở rất là gần em. Xong sau đó gia đình biết thì gia đình mới chuyển Kỳ đi từ quận này sang quận khác luôn, chỉ để hai đứa không gặp nhau thôi, xong không được học chung trường nữa luôn. Rồi bà anh lúc đó chấp nhận anh không? Kiểu như bà anh lúc đó mới đầu, khúc ban đầu có chấp nhận anh không? Bà anh ăn nói nhẹ nhàng điềm đạm lắm em, người phụ nữ Việt Nam. Bà anh chỉ hôm anh còn nhớ cái ngày đó, cái bà đó là bà hàng xóm anh, tới giờ anh vẫn không nuốt được bà cứ đi anh đi ngang bà cứ chỉ chở, xong cái bà đi nói người này người nọ là anh là bóng này bóng nọ bên đây nọ, kiểu như anh không nghe được, nhưng mà được người ta kể lại á thì nó hơi khó chịu. Thà là nói em là thà là ra đường nói là thằng đó gay đó, ok chấp nhận được, nghe nó quá là khoa học luôn. Còn đây BD bóng kìa, nghe sợ. Rồi xong cái hôm đó vô tình bà nội anh nghe được, kiểu như là cái bà đó nhiều chuyện với cái bà khác, thì bà khác là bạn của bà nội, kể cho bà nội nghe. Bà nội thì anh cũng tưởng bữa đó là cái ngày tàn của bà, thì anh cũng biết cái tính bà nội anh. Cái bà nội anh cười với bà ăn cái, bà nội anh nói một câu vui vẻ, anh không đoán được câu đó, mà ai về bà nội nói thì nói gì thì kệ nó đi. Nó BD thì vài bữa nó quen con bà cũng có sao đâu. Trời ơi thấm vậy, trời ơi nói câu thấm dữ. Mấy người phụ nữ Việt Nam luôn á, đúng thấm luôn á, mà nhẹ nhàng nha, không đánh lộn chửi lộn đi luôn nha. Trời ơi, em ơi, chứ lúc đó bà anh 80 mấy tuổi đánh lộn gì em. Anh nghĩ là lúc đó bà anh chưa là phụ nữ đâu, phải nhờ cái sự đào tạo chuyên nghiệp của anh nữa. Phải tầm 1-2 năm gần đây chứ. Thì bắt đầu anh có thì TV thì em biết là anh kết nối với YouTube á, thì anh hay mở những cái mà phim đam mỹ để anh xem. Kiểu như anh là một người gọi là anh không sợ hàng xóm, nên lúc này anh hết sợ hàng xóm rồi em. Anh không sợ ai hết. Có bà rồi xong rồi còn đúng rồi, anh không sợ gì hết, nên anh cứ mở TV trước nhà đó anh xem. Xong trời. Xong thì biết những cái đam thì nó hay có những cái cảnh nóng đó không? Không thích ra ăn cơm chó chứ. Xong cái anh cứ xem xong rồi anh tắt. Cái thì em thừa biết là những cái YouTube, nếu mà cái người dùng người ta hay cái xem nội dung nào đó thì nó cứ đề xuất lên mãi thôi. Đúng rồi. Thì vô tình bà nội anh mở TV, còn cái bà anh bật lên là bà anh nó cứ đề xuất cho bà anh xem đúng không? Đúng rồi, nhưng mà bà anh nó không biết. Trời, bà anh thì không biết chỉnh TV, bà anh chỉ biết mở lên rồi tắt thôi. Thì vô tình mở lúc nào cũng thấy những cảnh nóng hết trơn, không hôn thì cũng đè nhau. Không thích ra ăn cơm chó nha. Cuối cùng thì bà anh hôm đó thì anh bất ngờ thôi, anh kiểu như anh không biết là cái mình làm cái chuyện như vậy thì bà nội xem không có nghĩ tới, kiểu như mình sống đơn giản quá đi. Cái hôm đó anh đi công việc về, cái bắt đầu bà nội nói là ôi hồi nãy tao mới mở trên đó 2 thằng kia nó đè nhau, thằng nọ đè thằng kia, rồi thằng kia nói đau quá nữa. Ủa? Kiểu bà anh dễ á, nên là cho đến bây giờ luôn, không phải như lúc đó nhưng mà cho đến bây giờ luôn, bà anh vẫn là một phụ nữ chính hiệu. Bây giờ là bà nội anh là gọi là phụ nữ real rồi đấy em, còn lúc trước là chỉ là rap thôi, rap 11 chính hiệu rồi. Bây giờ cứ ngày nào cũng ép anh kêu anh tìm chồng đi,
rồi tìm bồ đi, rồi thích thằng này không, rồi cứ thấy mấy anh mà sáo múa trên tivi bắt đầu thằng này ngon quá nè vậy. Anh Bằng ơi, vậy cái hồi mà anh quen cái anh nó sâu nặng như vậy á, bà nội anh có biết không? Anh với bà nội anh đã muốn bắt ghẻ rồi đó em, bồ anh còn về tới nhà. Còn rất là qua xong rồi sợ bị mẹ em phát hiện ra, xong cái kiểu như mỗi lần mà hai đứa đang chơi hay nói chuyện nhau rồi xong cái tiện mẹ mà về một cái là trời ơi hoảng quá, xong không biết giấu đâu là bắt đầu nhét kìm vô tủ. Yêu gì mà cực khổ, yêu gì mà nhiều thử thách quá vậy. Cái đó là làm khổ cho mình rồi đó. Nếu mà mình thành công rồi cái việc come out nó dễ dàng đó.